chào mọi người, mình tên là Dung và hôm nay Dung sẽ chia sẻ đến cho mọi người cách làm món bánh mì mặn có tên gọi là bánh mì phô mai bơ tỏi. Đây là một món bánh mì rất là thơm và ngon, nên nếu thích thì mời mọi người vào bếp cùng mình để làm món bánh này nha. Đầu tiên thì Dung sẽ cho vào đây là 300g bột bánh mì hay là bột mì số 13, 15g đường và 1/4 muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ quậy sơ. Và bên này là mình có 200ml sữa tươi không đường đã được làm ấm trong lò vi sóng, và sẽ cho vào đây là khoảng 5g men instant, và mình sẽ quậy sơ và đổ vào trong cái bột. Tại hôm nay thời tiết bên Dung rất là lạnh nên Dung sẽ cho men vào trong sữa trước, và mình sẽ quậy sơ. Sau đó mình sẽ cho vào đây là 25g dầu thực vật. Đó. Và mình cũng sẽ quậy đều. Và bây giờ mình sẽ bắt đầu dùng máy đánh bột, và mình sẽ đánh ở tốc độ thấp nhất cho khoảng 30 giây cho hỗn hợp nó được hòa quyện vào nhau. Sau đó mình sẽ tăng tốc và đánh cho tới khi mà bột nó được hòa quyện vào nhau. Công thức này mình không cần bột phải dai, chỉ cần nó hòa quyện vào nhau. Tổng thời gian đánh là khoảng 7 tới 8 phút là được rồi. Và sau đó mình sẽ xịt sơ một ít dầu ở trên cái tô, và mình sẽ lấy hết bột ra và tấm bột lại ve tròn. Và mình sẽ thoa bột sơ vào cái dầu và sẽ đậy bột lại và để bột nghỉ cho tới khi mà nở gấp đôi. Có nhiều bạn hỏi Dung là thường thì mình ủ như thế nào. Khi mà thời tiết lạnh thì mình hay ủ ở trong cái lò nướng. Lò nướng của Dung có chế độ ủ bánh mì nên chỉ cần 50 phút là bột đã nở rồi. Nhưng nếu không có thì bạn có thể bỏ vào và cho thêm một cái tô nước ấm thì bột sẽ nhanh nở hơn, khoảng 1 tiếng đồng hồ. Và trong lúc bột nghỉ thì mình bắt đầu làm cái sốt bơ tỏi. Mình sẽ xài khoảng 80g bơ không muối, nguyên một củ tỏi và 1/4 muỗng cà phê muối. Và mình sẽ cho bơ lên chảo. Khi mà bơ gần tan hết thì mình sẽ cho muối và tỏi băm vào. Và nhớ là tỏi mình chỉ là xào cho nó thơm lên thôi, không có cháy ha. Và đến khi mà bơ nó tan hoàn toàn là mình có thể tắt lửa được rồi. Nhớ là đừng có làm vàng tỏi ha, tại khi nướng nó sẽ vàng thêm. Và đây là optional, bạn nào muốn có thêm cái mùi thơm của ngò thì có thể cắt vào một ít, còn nếu không thì mình có thể bỏ qua bước này. Và sau đó mình sẽ quậy lên. Vậy là xong cái sốt bơ tỏi. Và cái phần phô mai mà mình sẽ rắc trên bề mặt thì mình xài cái mozzarella cheese này. Cái phô mai này là khoảng 120g ha. Và bây giờ bột của mình đã nở gấp đôi rồi. Bây giờ mình sẽ nhồi sơ một xíu để cho nó vỡ hết những cái bọt khí. Sau đó mình sẽ lấy ra ha. Và mình sẽ chia bột ra làm 4 phần bằng nhau. Và sau đó mình sẽ tấm bột lại và ve tròn bột giống như thế này. Và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi mà hết bột. Và sau khi xong thì mình sẽ lấy cái màng bọc thực phẩm và mình sẽ bọc lại và để cho bột nghỉ thêm 15 phút nữa trước khi mà mình cán bột ha. Và cái cây cán bột, trước khi mình cán thì mình sẽ xịt sơ vào đây một ít dầu, và mình sẽ lấy bột ra, ấp ngược bột lại, và mình sẽ cán thành những cái hình tròn giống như thế này. Nó khoảng là 7 inch hoặc là 16-17cm gì đó. Đó, và mình sẽ cán hết tất cả 4 cục ha. Thành 4 cái hình tròn bằng nhau. Đó, và mình sẽ lấy một cái miếng giấy nén mà mình sẽ ước lượng là nó sẽ lớn hơn cái hình tròn mà mình vừa cán ra. Và sau đó mình sẽ cho cái bột này lên cái giấy nén. Mình có thể là để dành cái cục cuối cùng và cán ở trên cái giấy nén cũng được,
hoặc là làm như Dung. Sau đó mình sẽ cán sơ ra cho nó được giãn ra một xíu. Và bây giờ mình sẽ cho cái sốt bơ tỏi vào. Cái sốt bơ tỏi mình sẽ chia ra làm 3 lần ha. Đó, và sau đó mình sẽ cho cái phần phô mai ở lên trên, giống như là kiểu làm pizza đó. Và mình sẽ tiếp tục làm thêm một lớp nữa. Tổng cộng là cái bánh này là có 3 lớp ha. 3 lớp phô mai bơ tỏi, và lớp cuối cùng thì chỉ có bánh thôi. Đó, và mình sẽ tiếp tục cho bơ tỏi vào và phô mai ở trên bề mặt. Đó, và mình sẽ tiếp tục làm cho tới khi hết. Và bây giờ mình sẽ muốn ấn một cái hình tròn ở giữa, nên mình lấy cái chén nó có cái khuôn hình tròn giống như thế này, và mình sẽ ấn vào ở giữa. Sau đó mình sẽ dùng dao và cắt ra làm 4 phần bằng nhau giống như thế này. Mình khứa 4 cái đường. Nhớ là dùng dao bén bén một xíu ha, Dung phải đổi cái dao tại cái dao lúc đầu nó không có được bén lắm. Và bây giờ mình sẽ cắt một cái đường cao hơn một xíu tại cái đường này. Sau đó mình sẽ gấp cái mặt bánh mì lại. Đó, mình sẽ cắt cái đường cao hơn, và mỗi phần của bánh mì thì mình sẽ, cái đường mà mình cắt cao hơn, mình sẽ xoay cái bánh mì để mình thấy được những cái lớp phô mai bơ tỏi ra giống như thế này. Đó, mình một bên thì mình xoay ngược lại, một chiều bên kia mình xoay ra đó. Đó, đúng chưa? Đó. Và mình sẽ làm cho tới khi xong. Và bây giờ mình sẽ bỏ vào cái khuôn tròn 9 inch, và mình sẽ dùng kéo và cắt sơ cái phần giấy nén mà nó còn thừa ở trên nè, để lúc nướng nó không có bay lung tung đó. Và bây giờ mình sẽ đậy lại và mình sẽ để cho bột nghỉ thêm 30 phút nữa trước khi mình đi nướng ha. Wow, vậy là sau 30 phút bột nó nở lên quá chừng luôn. Cái bơ tỏi nó còn một chút xíu thì mình trét lên cái bề mặt giống như thế này. Và mình sẽ nướng ở trong vòng là 20 phút ở 400 độ F hoặc 205 độ C. Nhớ là làm nóng lò trước ha. Ta-da! Vậy là bánh mì của mình sau 20 phút ở 400 độ F. Wow, nhìn quá là hấp dẫn luôn. Bánh này nướng quá là thơm luôn, thơm lắm. Cái tỏi tươi mình làm đó. Và đây là bánh của mình sau khi đã lấy ra và nguội rồi. Bây giờ thì nôn nóng quá, mình phải thử thôi. Wow, nhìn những cái lớp phô mai nè. Trời đất ơi, ngon quá luôn. Bánh này ngon lắm là ngon luôn. Chúc mọi người thành công với công thức này của mình. Và đừng quên là đăng ký và subscribe cho channel của mình. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Bye mọi người.